Thổi cái gì ấy? Thổi cho nó ăn, ăn xong nó ngủ luôn. Nào. Thổi để cho thổi. Để cho bạn ấy thổi. Rồi. Nào. Hết cả mày áo. Thổi. Hết rồi mà đi. Thổi đi kìa. Thổi đi nóng quá kìa. Ăn, đây cơ mà. Nó nói gì thì tự nói hiểu. Nó làm gì ấy? Lại ngoài mũi. Kìa Dương kìa. À. Mặt già thế cái chị. Cụ đâu, gọi cụ đi. Này, chị em mấy bạn cho xong. Chịu. Cụ đúng rồi. Cụ ơi. Mẹ.